Có một tòa án lớn hơn bất kỳ vương triều nào trên cõi trần, nơi không có luật sư, không có kháng cáo, và sự thật trần trụi của linh hồn bạn sẽ được phơi bày. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Epic Lore, nơi chúng ta khám phá những câu chuyện vĩ đại, những thần thoại định hình nên vũ trụ quan của loài người. Hôm nay, chúng ta sẽ bước vào thế giới huyền bí và đáng sợ nhất, cõi âm. Một tòa án nơi ngay cả bậc đế vương cũng phải cúi đầu, chờ đợi bản án cho những tội lỗi mà họ tưởng chừng đã chôn vùi vĩnh viễn. Đó là địa phủ, vương quốc của 10 điện Diêm Vương, nơi sự công bằng được viết bằng nghiệp lực và định mệnh. Liệu có một sự thật nằm ngoài tầm mắt phàm tục, một trật tự vận hành đằng sau bức màn cuộc sống và cái chết? Một tòa án tối cao cho mọi linh hồn, không ngoại lệ, không thể che giấu. Tại nơi mà nghiệp lực được ghi chép vĩnh viễn, không hề sai sót. Từ thuở hồng hoang, cái chết luôn là bức màn bí ẩn nhất, nỗi sợ hãi nguyên thủy thôi thúc tâm trí con người hình dung về những vương quốc linh thiêng ẩn mình bên kia cuộc sống. Qua dòng chảy lịch sử và văn minh, mỗi nền văn hóa đều khắc họa một bức tranh riêng về thế giới của người đã khuất. Nếu cõi Hades trong thần thoại Hy Lạp là một vương quốc u tối, nơi linh hồn lãng du trong màn sương mờ của quên lãng, hay Duat huyền bí của Ai Cập cổ đại là một hành trình thử thách gian nan, thì cõi âm Á Đông lại mang một chiều kích hoàn toàn khác biệt, một bước phát triển vượt bậc trong tư duy về số phận hậu thế. Vượt xa những khái niệm ban sơ về chốn an nghỉ hay vùng đất mờ mịt, địa phủ Á Đông không chỉ là điểm dừng chân cuối cùng, mà còn là một cỗ máy công lý tinh vi, một bộ máy hành chính đồ sộ điều phối số phận của vô số sinh linh. Cấu trúc này hình thành từ sự giao thoa sâu sắc giữa triết lý Phật giáo về luân hồi, nghiệp báo và hệ thống quan lại, thần linh của đạo giáo. Hai dòng tư tưởng ấy hòa quyện, tạo nên một cõi âm tổ chức chặt chẽ, từ những hình dung mơ hồ ban đầu trở thành một tòa án tối cao, vận hành với công bằng tuyệt đối. Mục đích tối thượng của công trình vĩ đại này không ngoài việc duy trì trật tự vũ trụ. Tại đây, mỗi hành động, mỗi ý niệm trên dương thế đều được ghi chép tỉ mỉ. Tội lỗi được phán xét công minh qua những tầng lớp thần linh, còn thiện lương được đền đáp xứng đáng. Với 10 điện Diêm Vương uy nghi và quyền năng, địa phủ Á Đông là biểu tượng hùng tráng cho luật nhân quả bất di bất dịch, một lời cảnh tỉnh vĩnh cửu về giá trị của từng hành động con người gieo xuống cõi trần. Khi hơi thở cuối cùng rời khỏi thể xác phàm trần, một thực thể vô hình, thanh khiết sẽ dần thoát ly khỏi gông cùm vật chất. Ánh sáng thế gian bỗng chốc lụi tàn, nhường chỗ cho một cảnh giới khác, nơi không gian và thời gian vận hành theo những quy luật riêng biệt. Mỗi linh hồn, dù là bậc đế vương hay thường dân, đều bắt đầu một hành trình đơn độc. Không một lời từ biệt, không một sự níu kéo. Trước mắt chúng hiện ra quỷ môn quan, cánh cổng trấn giữ ranh giới vĩnh cửu giữa hai cõi, sừng sững tựa chứng nhân của thời gian. Tại đây, hắc bạch vô thường, những sứ giả vô diện của cõi âm, thân hình cao lớn với xiềng xích lạnh lẽo, đợi sẵn để dẫn lối cho linh hồn vừa thoát tục. Họ không nói một lời, chỉ lặng lẽ chỉ đường, và mỗi linh hồn đều hiểu, không một ai có thể cưỡng lại mệnh lệnh này. Con đường u tịch dẫn đến Hoàng Tuyền Lộ. Nơi đây, hoa bỉ ngạn rực rỡ sắc đỏ như máu, nở rộ khắp hai bờ. Mùi hương của chúng mang theo nỗi buồn vô vọng. Đây là loài hoa của sự chia ly, của những cuộc gặp gỡ vĩnh viễn không bao giờ còn. Chúng vẫy gọi, nhưng không phải để đưa lối thoát, mà chỉ để khắc sâu thêm cảm giác mất mát không thể gọi tên. Ngay sau đó, linh hồn sẽ đối diện với dòng vong xuyên cuồn chảy, ôm lấy cầu nại hà đơn độc một nhịp cầu mảnh mai bắc qua vực sâu của lãng quên. Đây là điểm cuối cùng để linh hồn trút bỏ mọi dấu vết của cõi trần. Dòng sông ấy cuốn trôi tất thảy ký ức, mọi cảm xúc, mọi thứ thuộc về kiếp sống đã qua. Vượt qua cầu nại hà, một sự đoạn tuyệt vĩnh viễn với quá khứ sẽ hoàn thành. Không thể quay đầu. Kết thúc con đường, quán Mạnh Bà trầm mặc hiện ra. Mạnh Bà, người nắm giữ chìa khóa của lãng quên, với vẻ mặt vô cảm, sẽ trao cho mỗi linh hồn một chén canh vong tình. Chỉ một ngụm canh ấy, mọi ký ức, mọi hỉ nộ ái ố của kiếp người đều tan biến, hóa thành hư vô. Linh hồn giờ đây trống rỗng, thanh tịnh tuyệt đối, sẵn sàng đối mặt với sự phán xét công minh nhất. Không còn vướng bận dĩ vãng phàm tục, nó sẽ bước vào điện thứ nhất của địa phủ. Vượt qua con đường lãng quên, linh hồn sẽ bước vào một thế giới trật tự đến khó tin. Đó là nơi ngự trị của thập điện Diêm Vương, 10 vị quan tòa tối cao, 10 trụ cột của công lý cõi âm. Mỗi vị vua cai quản một điện riêng, với chức năng và quyền hạn được phân định rõ ràng, hình thành một cỗ máy phán xét không hề sơ suất. Đây không phải là một cõi âm u mịt mờ, mà là một chính quyền siêu nhiên hùng vĩ, tổ chức tinh vi đến từng chi tiết, vận hành với sự chính xác tuyệt đối. Thập điện bao gồm Tần Quảng Vương, Sở Giang Vương, Tống Đế Vương, Ngũ Quan Vương, Diêm La Vương, Biện Thành Vương, Thái Sơn Vương, Đô Thị Vương, Bình Đẳng Vương và Chuyển Luân Vương,
mỗi vị nắm giữ một quyền uy riêng biệt. Họ phụ trách những giai đoạn và khía cạnh khác nhau của nghiệp báo, từ thẩm định sơ khởi cho đến phán quyết cuối cùng về vòng luân hồi kế tiếp. Họ không chỉ là những sứ giả tử thần đơn thuần, mà còn là những vị quan tòa tối thượng, những người điều hành cỗ máy công lý vũ trụ. Quyền lực của họ là tuyệt đối, bất khả xâm phạm. Không một thế lực trần gian hay ma quỷ nào có thể lung lay. Trước mắt thập điện, mọi linh hồn đều bình đẳng, chỉ có thiện nghiệp và ác nghiệp được cân đo đong đếm công minh. Từng hạt bụi công tội cũng không thể thoát khỏi sự giám sát của guồng máy vĩnh hằng này. Vượt qua cầu nại hà, quên đi mọi hoài niệm trần thế, linh hồn sẽ bước vào một thế giới trật tự đến ngỡ ngàng, nơi những bản án được giáng xuống với công minh tuyệt đối. Mỗi điện Diêm Vương là một chương khác nhau trong cuốn sổ nghiệp báo, một nấc thang trên hành trình phán xét và chuộc tội. Hành trình phán xét bắt đầu tại điện thứ nhất, nơi Tần Quảng Vương ngự trị. Với cuốn sổ sinh tử huyền diệu trong tay, Ngài không chỉ định đoạt thọ mệnh của chúng sinh trên cõi trần, mà còn là người đầu tiên phân định thiện ác, kiểm định nghiệp lực sơ bộ của linh hồn vừa đặt chân đến cõi âm. Tại đây, mọi công đức và tội lỗi, dù nhỏ bé đến đâu, cũng không thể che giấu. Tần Quảng Vương sẽ quyết định liệu linh hồn có đủ tư cách bước vào các điện tiếp theo hay phải chịu hình phạt ngay tại cửa ngõ đầu tiên này. Ngài là cánh cửa đầu tiên của công lý, nơi số phận bắt đầu được định hình. Nhưng khi nghiệp chướng đã chồng chất, khi tội lỗi đã vượt quá mọi giới hạn luân thường đạo lý, linh hồn sẽ phải đối diện với sự khốc liệt của điện thứ 5. Nơi đây, Diêm La Thiên Tử hay Diêm La Vương ngự trị. Vị thần đã trở thành biểu tượng cho sự trừng phạt tột cùng, cai quản địa ngục A Tỳ, cõi ngục đau đớn triền miên, vĩnh cửu. Đây là nơi dành cho những kẻ đã gieo rắc bi kịch, tuyệt vọng và tội ác tày trời lên cõi nhân gian. Tại nhiệt kính đài, mọi hành vi đen tối nhất, mọi ý niệm độc địa nhất sẽ được phơi bày trần trụi. Không gì có thể che giấu. Sau đó, linh hồn sẽ bị đẩy vào những hình phạt khủng khiếp, ngâm mình trong vạc dầu sôi sục, bị kéo lưỡi đến nát tan vì những lời dối trá, hoặc giày vò trên đao sơn, hỏa hải nơi mỗi bước chân là một nhát cắt xé toang thân thể, mỗi hơi thở là một ngụm lửa thiêu đốt tâm can. Công lý nơi điện thứ 5 không hề khoan nhượng, nó trả lại đúng những gì linh hồn đã gây ra, không thêm không bớt, đảm bảo sự cân bằng tuyệt đối của nghiệp báo. Sau những vòng luân chuyển của nghiệp báo, sau khi đã trải qua sự phán xét và đền tội xứng đáng, hoặc hưởng thụ phúc báo từ thiện nghiệp, linh hồn cuối cùng sẽ đến điện thứ 10, nơi chuyển luân vương ngự tòa. Vị vua này nắm giữ chìa khóa của sự tái sinh. Ngài là người cuối cùng cân đong đo đếm mọi nghiệp lực còn sót lại, mọi công đức và tội lỗi, để định đoạt kiếp luân hồi tiếp theo. Chuyển luân vương không chỉ là một vị quan tòa, mà còn là người điều hòa dòng chảy sinh tử, phân loại linh hồn vào lục đạo, thiên đạo, A-tu-la đạo, nhân đạo, súc sinh đạo, ngạ quỷ đạo, hay địa ngục đạo. Đây là điểm kết thúc của hành trình cõi âm, nhưng cũng là khởi đầu cho một vòng luân hồi mới, một định mệnh mới, nơi mỗi linh hồn sẽ tiếp tục gánh chịu hoặc hưởng thụ những gì mình đã tạo tác trong vô lượng kiếp. Sức mạnh tối thượng của địa phủ không nằm ở một vị thần đơn lẻ, mà nằm ở chính quy luật nghiệp báo, một định luật bất di bất dịch của vũ trụ. Mỗi ý niệm, mỗi lời nói, mỗi hành động trong cuộc đời đều là một hạt giống, gieo vào cánh đồng số phận, để rồi gặt hái thành quả ở kiếp sau. Đây không phải là quyền uy ban phát từ một vị đế vương, mà là một cơ chế vận hành vũ trụ, một dòng chảy không ngừng nghỉ của nhân quả. Nó vô tư, khách quan đến nghiệt ngã, không thiên vị kẻ quyền quý hay xót thương người thấp hèn. Chỉ có nghiệp lực, như một thước đo tuyệt đối, quyết định bản chất và định hướng của mỗi linh hồn. Từ dòng chảy nghiệp báo ấy, lục đạo luân hồi hiện diện. Không phải là sự trừng phạt ngẫu nhiên, mà là sự phản ánh trực tiếp của linh hồn, một vòng tuần hoàn vĩnh cửu nơi mỗi linh hồn tìm thấy vị trí xứng đáng với nghiệp lực của mình. Từ cõi thiên cao cả của chư thần, nơi hưởng phước báu vô biên, đến cõi A-tu-la, những kẻ chiến tranh vì nghiệp sân hận, cõi nhân gian trần tục, nơi thiện ác đan xen, cõi súc sinh mờ mịt, chịu khổ sai và tăm tối, cõi ngạ quỷ với cơn đói khát vĩnh cửu, và tận cùng là cõi địa ngục, nơi đau đớn không ngừng nghỉ. Tất cả đều là hệ quả của những gì linh hồn đã tạo tác khi còn tại thế. Trong một vương triều phàm tục, có một vị quan lại quyền uy, tên là Trương Lục. Tay hắn nhúng chàm vô số tội ác, từ tham ô cướp đoạt của cải dân lành, đến vu oan giá họa, đẩy những kẻ vô tội vào ngục tù, thậm chí đến cái chết. Trên dương thế, hắn hưởng đủ vinh hoa phú quý, sống trong nhung lụa, không một ai dám đối đầu hay trừng phạt. Hắn nghĩ rằng quyền lực và của cải có thể che lấp mọi tội lỗi, mua chuộc mọi phán quyết. Thế nhưng, khi hơi thở cuối cùng rời khỏi thể xác, linh hồn Trương Lục phải đối diện với quỷ môn quan, rồi trải qua các điện phán xét. Tại nơi ấy, những cuộn sổ nghiệp lực ghi chép rõ ràng từng hành vi, từng ý niệm tà ác của hắn được lật mở.
Mọi quyền thế trên cõi trần tan biến như mây khói, chỉ còn lại sự trần trụi của nghiệp chướng. Cuối cùng, bản án dành cho Trương Lục là sự đày đọa nơi A Tỳ địa ngục, trước khi linh hồn hắn bị giáng vào kiếp súc sinh thấp hèn, mãi mãi chịu đựng khốn khổ, đúng với những gì hắn đã gây ra cho muôn dân. Ngược lại, có một người phụ nữ tên Mai Hoa, sống trong một ngôi làng nghèo khó. Cuộc đời nàng chẳng mấy khá giả, thậm chí còn gặp nhiều bất hạnh. Thế nhưng, Mai Hoa luôn giữ trong mình một trái tim nhân hậu. Nàng thường san sẻ chút ít thức ăn cho những người đói khổ hơn, chăm sóc người già neo đơn, và nói những lời chân thật, động viên những linh hồn đang gặp khó khăn. Nàng không màng danh lợi, chỉ lặng lẽ sống cuộc đời lương thiện, làm những việc nhỏ bé nhưng đầy tình người. Khi qua đời, linh hồn Mai Hoa được các vị phán quan soi xét. Dù cuộc đời trần gian của nàng không có gì nổi bật, cuốn sổ công đức lại rực sáng. Từng hành động thiện lương, từng lời nói chân thành đều được ghi nhận. Không cần tranh biện, không cần van xin, linh hồn nàng được đối xử khoan hồng. Truyền Luân Vương đã phán quyết nàng sẽ được đầu thai vào một gia đình phú quý ở kiếp sau, hưởng cuộc sống an lành, tiếp tục nhận lấy quả báo xứng đáng từ thiện nghiệp đã gieo. Ngay cả trong cõi ngục tăm tối nhất, vẫn có một tia hy vọng, một biểu tượng của lòng từ bi vô lượng, Địa Tạng Vương Bồ Tát. Ngài đã nguyện không thành Phật chừng nào địa ngục chưa trống rỗng. Ngài không thay đổi luật nghiệp báo, nhưng là ngọn hải đăng cho những linh hồn lầm lạc. Một tiếng vọng của lòng trắc ẩn vang vọng khắp các tầng địa ngục, an ủi những kẻ đang chịu khổ hình, gieo vào họ niềm tin vào sự hối cải và hy vọng về một sự giải thoát, dù là ở những kiếp sau xa xôi. Như vậy, địa phủ không chỉ là nơi phán xét, mà còn là một cơ chế vận hành vũ trụ, buộc mỗi linh hồn phải đối diện với những hệ quả sâu xa từ chính hành động của mình. Để một hệ thống công lý siêu phàm như địa phủ vận hành không ngừng nghỉ, với trật tự và sự tinh vi đáng kinh ngạc, cần có vô số cánh tay đắc lực. Những nhân vật tuy không cai quản các điện nhưng lại là xương sống của bộ máy vĩ đại này. Họ là những sứ giả, thư lại, những người thi hành án, cùng nhau tạo nên một guồng máy hoàn chỉnh và bất biến. Mở đầu là Ngưu Đầu và Mã Diện, hai vị hộ pháp uy nghiêm, đứng gác nơi quỷ môn quan cánh cửa phân cách hai cõi. Chính họ là những người đầu tiên tiếp nhận linh hồn mới thoát trần, dẫn lối qua những con đường u tối, băng qua sông Vong Xuyên, tiến vào khu vực phán xét. Sự hiện diện của họ là minh chứng cho quyền năng vô song của cõi âm, một sự chào đón nghiệt ngã nhưng tất yếu. Tiếp theo là các vị phán quan, những viên quan lại mẫn cán, thường xuyên túc trực bên các diêm vương. Họ là những người nắm giữ sổ sinh tử, ghi chép mọi thiện ác, công tội của mỗi linh hồn trên cõi trần, không bỏ sót dù chỉ một chi tiết nhỏ nhất. Với thần bút trong tay, mỗi hành trạng, mỗi ý niệm dù nhỏ bé cũng được khắc ghi cẩn thận, phục vụ cho những phiên tòa phán xét tối cao. Giữa những hình phạt khốc liệt và sự phán xét công minh, vẫn hiện hữu một biểu tượng của lòng từ bi vô hạn, Địa Tạng Vương Bồ Tát. Ngài không can dự vào quy trình phán xét của thập điện, cũng không thay đổi luật nghiệp báo bất biến. Tuy nhiên, với chí nguyện cứu độ tất cả chúng sinh khỏi địa ngục, Ngài đứng đó như một ngọn hải đăng cho những linh hồn lầm lạc, mang đến sự an ủi và niềm hy vọng về sự giải thoát, một tiếng vọng của lòng thiện lương giữa cõi u minh tăm tối. Và cuối cùng, không thể thiếu vô số ngục tốt và tiểu quỷ, những kẻ thi hành án trung thành, chấp hành mọi phán quyết từ các diêm vương. Chúng đảm bảo rằng mọi hình phạt đều được thực thi đúng theo bản án đã định, duy trì trật tự và luật pháp nghiêm minh của địa phủ, tuyệt đối không sai sót. Địa phủ không chỉ dừng lại ở những cuộn kinh cổ hay những lời truyền tụng. Nó đã thâm nhập sâu xa vào tâm khảm, định hình nền tảng đạo đức và tư tưởng cho biết bao thế hệ người Á Đông. Quan niệm về 10 điện Diêm Vương, một hệ thống công lý vĩ đại vượt thoát khỏi giới hạn trần thế, không chỉ là một huyền thoại huyễn hoặc, mà còn là một khuôn mẫu tối thượng cho sự công minh, một lời nhắc nhở bất tận về hậu quả của mọi hành vi. Chính vì thế, ý niệm về cõi âm đã trở thành một phép tắc vô hình, định hình cách ứng xử của con người, thôi thúc họ hướng thiện, tránh xa điều ác. Dù cho sự bất công có hiện hữu trên dương gian, niềm tin vững chắc vào một tòa án tối cao, nơi công lý được thực thi tuyệt đối sau khi nhắm mắt, đã đem lại sự an ủi và củng cố niềm tin vào trật tự vũ trụ. Dấu ấn của địa phủ còn lan tỏa mạnh mẽ vào mọi ngóc ngách của văn hóa. Từ những tác phẩm văn học, sân khấu tái hiện hành trình linh hồn, cho đến các bức tranh, phù điêu trong đền chùa miêu tả các cảnh giới địa ngục, tất cả đều là minh chứng sống động cho sức ảnh hưởng của hệ thống này. Nó không chỉ là nguồn cảm hứng nghệ thuật, mà còn là phương tiện giáo hóa, cảnh tỉnh con người về lẽ phải, về vòng luân hồi nhân quả bất diệt. Niềm tin vào nghiệp báo và lục đạo luân hồi, được địa phủ bảo chứng, đã tạo nên một vũ trụ quan toàn diện, nơi mọi hành động đều có hồi đáp, mọi tội lỗi đều phải trả giá, và mọi thiện duyên đều sẽ gặt hái quả lành. Đó là sự bảo đảm rằng không một việc làm nào trên cõi đời lại là vô nghĩa,
và không một số phận nào lại nằm ngoài quy luật vĩnh cửu của vũ trụ. Hành trình chúng ta xuyên qua quỷ môn quan u tịch, vượt qua dòng vong xuyên bi ai và thấu hiểu thập điện Diêm Vương uy nghiêm, đã vẽ nên một bức tranh đồ sộ về địa phủ. Đó không chỉ là một thế giới tưởng tượng của sự trừng phạt, mà là một minh chứng hùng hồn cho niềm tin bất biến về trật tự vũ trụ, nơi không có tội lỗi nào được che giấu và không một hành động thiện lành nào bị lãng quên. Địa phủ chính là bảo chứng tuyệt đối cho sự công bằng, một vòng quay vĩnh cửu của định mệnh mà không một linh hồn nào có thể thoát ly. Khi cánh cửa huyền ảo của cõi âm khép lại, ta nhận ra rằng mỗi khoảnh khắc sống trên cõi trần, mỗi ý niệm, mỗi lời nói, mỗi hành động, đều là những dòng ghi chép vào cuốn sổ nghiệp lực vô hình của chính mình. Ngày đối diện với phán quyết tối cao, dù khắc nghiệt, là một phần tất yếu của vũ trụ quan vĩ đại mà nhân loại đã hình thành từ ngàn xưa. Một hệ thống phức tạp và đáng sợ, hay một lời gian dạy vĩnh cửu cho nhân loại. Dù dưới hình thái nào, địa phủ vẫn sừng sững như một lời nhắc nhở về sự công bằng tuyệt đối. Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn về quyền năng và sự huyền bí của địa phủ trong phần bình luận bên dưới. Và nếu bạn muốn tiếp tục hành trình khám phá những huyền thoại vĩ đại, đừng quên nhấn thích, chia sẻ và đăng ký kênh để không bỏ lỡ bất kỳ câu chuyện nào của chúng tôi. Nếu cảm thấy hay, hãy cho Epic Lore một like, share và subscribe nhé. Hẹn gặp các bạn ở video tiếp theo.